Bàn phím gaming có 800k mà đã có bộ cây cáp đẹp như này rồi á. Và đây là Aktexac X68HE, một con phím có mức giá chỉ hơn 800k. Đúng vậy, anh em không nghe nhầm đâu. Chúng ta đã có bộ cây cáp TurboGrafx mà mình nhớ không nhầm bộ này đâu đó khoảng 400k. Phải nói là ưng ý thực sự và có rất nhiều chế độ nét cho anh em lựa chọn. Kèm với đó là một dây đeo trang trí có in logo của nhà Aktexac, nhìn khá là đẹp đúng không? Quay lại với em bàn phím, vì là phím có công nghệ Rapid Trigger và Boeing Rate lên tới 8000Hz cho độ phản hồi cực nhanh, độ chính xác 0,01 mm, chiến game đích thực và cũng trang bị đầy đủ cho chúng ta app web có thể tùy chỉnh macro hay tùy chỉnh lực nhấn của phím cho anh em. Và chỉ đúng hơn 800k cho chúng ta đầy đủ từ vẻ đẹp đến công nghệ thì sao anh em nhỉ? Sản phẩm ở giò hàng nha.